Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục hướng dẫn nhân vật của Reverse 1999 trên kênh của Babo. Vậy là nửa đầu của phiên bản 1.7 đã kết thúc, và ở nửa sau của phiên bản này, Blue Box mang đến cho chúng ta một nhân vật vô cùng thú vị được mở bán trong banner tiếp theo, đó chính là Marcus. Mặc dù là một thành viên của Foundation, nhưng cô bé luôn luôn gặp khó khăn trước những tình huống đưa ra quyết định. Điều này có lý nhưng điều kia cũng vậy. Lượng thông tin khổng lồ qua đôi mắt tinh tường của Marcus không giúp ích cho cô, mà còn nhiều lần đẩy Marcus vào những tình thế tiến thoái lưỡng nan. Và trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình phân tích và tìm hiểu chi tiết về nhân vật vô cùng dễ thương này. Intro nào! Marcus được thiết kế là một nhân vật chủ lực của hệ Blend, gây sát thương Mental Dam. Điểm đặc trưng của Marcus đến từ việc cường hóa sức mạnh qua cơ chế sử dụng Eureka để tăng số sao của thẻ kỹ năng. Từ đó, giúp cho Marcus gia tăng sát thương đáng kể qua các đòn tấn công. Đó chính là hiệu ứng Annotate. Ngay từ Insight 1, Marcus sẽ có thể kích hoạt được hiệu ứng này. Khi bắt đầu hiệp, cô bé sẽ gắn debuff Annotate lên một mục tiêu, và hiệu ứng này được coi là một negative status, không thể bị thanh tẩy. Với kẻ địch bị gắn Annotate, khi thi triển tấn công, thì Marcus sẽ nhận thêm 1 điểm Eureka, tối đa kích hoạt tới 3 lần trong một hiệp. Cô bé chỉ nhận được Eureka khi kẻ địch thực hiện hành động tấn công và có thể tính cả các đòn counter. Ví dụ như trong trường hợp dưới đây, kẻ địch thực hiện counter 2 lần và Marcus của mình sẽ nhận thêm 2 điểm Eureka từ những đòn tấn công đó. Ngoài ra thì những kẻ địch bị gắn Annotate còn chịu thêm sát thương từ những đòn tấn công của Marcus mà mình sẽ nêu thêm ở phần sau. Về độ ưu tiên áp dụng hiệu ứng, thì hiệu ứng sẽ ưu tiên gắn lên boss là những kẻ địch có biểu tượng vương miện bên phe địch, sau đó thì mới đến những kẻ địch chi viện. Nếu có nhiều boss thì hiệu ứng sẽ được áp dụng ngẫu nhiên cho các boss đó. Còn trong trường hợp không có boss thì kẻ địch có lượng attack cao nhất sẽ được ưu tiên đánh dấu. Nếu có nhiều kẻ địch giống nhau thì hiệu ứng Annotate sẽ đánh dấu mục tiêu ngoài cùng bên phải. Có thể thấy, Annotate có cơ chế ưu tiên gắn debuff khá thông minh. Với việc ưu tiên những kẻ địch quan trọng trong trận chiến, không chỉ giúp Marcus ổn định được lượng Eureka từ hiệu ứng này, mà còn khiến cho những đòn tấn công luôn luôn phát huy tối đa sức mạnh trong việc lựa chọn mục tiêu địch. Bên cạnh đó, Marcus cũng sẽ nhận thêm 1 Eureka mỗi khi bắt đầu trận đấu và thêm 1 điểm Eureka vào đầu mỗi hiệp, nên là khi vào trận, cô bé sẽ nhận ngay 2 điểm Eureka. Và đó chính là những nguồn đầu vào Eureka chủ đạo của Marcus, với mục đích chính là để gia tăng số sao cho các thể kỹ năng. Theo như mô tả của Insight 1, thì khi bắt đầu mỗi hiệp, Marcus sẽ sử dụng hết tất cả Eureka hiện có cho việc nâng cấp thẻ. Đó chính là sử dụng 2 Eureka để nâng cấp kỹ năng từ 1 sao lên 2 sao, và 3 Eureka để nâng cấp từ 2 sao lên 3 sao. Các kỹ năng được ưu tiên nâng cấp từ phải qua trái, và ưu tiên những kỹ năng có rank thấp hơn. Trong trường hợp chỉ có một kỹ năng 1 sao và nếu đủ Eureka, cụ thể là 5 điểm trở lên, thì thẻ 1 sao có thể ngay lập tức nâng cấp lên thẻ 3 sao. Nhìn chung thì đây là cơ chế nâng cấp quan trọng, bởi đặc trưng những kỹ năng gây sát thương của Marcus sẽ được tăng cường sức mạnh đáng kể khi lên cấp độ thẻ. Do vậy, việc điều chỉnh Eureka để nâng cấp kỹ năng sao cho hợp lý là một vấn đề đáng lưu tâm trong vận hành. Ngoài ra, Marcus còn có một hiệu ứng đặc biệt nữa, đó chính là Perusal. Hiệu ứng sẽ được kích hoạt ở Insight 3, được mô tả rằng khi vào trận đấu, nếu trong đội hình có từ 3 nhân vật mang thuộc tính Blend, Spirit hoặc là Intelligence trở lên, thì Marcus sẽ nhận hiệu ứng Perusal. Lưu ý rằng, mặc dù không có biểu tượng màu vàng, nhưng đây lại là một loại Special Buff, nên là sẽ không được tính vào các bộ đếm buff. Và trong trạng thái Perusal, mỗi khi Marcus sử dụng kỹ năng 2 sao hoặc 3 sao, thì sẽ nhận thêm 1 điểm Moxie. Hiệu ứng sẽ điều kiện kích hoạt vào mỗi đầu hiệp. Khi không đủ điều kiện đáp ứng, ví dụ như khi đồng minh của bạn bị tiêu diệt, thì Perusal sẽ biến mất và không còn hiệu lực. Có thể thấy, việc cộng thêm 1 Moxie cho những đòn tấn công của thẻ cấp 2 sao hoặc 3 sao là một buff vô cùng giá trị. Bởi do hiệu quả của việc nâng cấp số sao từ Eureka, Marcus có thể kích hoạt Perusal một cách dễ dàng và rất thường xuyên. Điều đó dẫn đến việc hiệu ứng đóng một vai trò vô cùng quan trọng trong lối vận hành của cô bé. Tuy nhiên thì điều kiện kích hoạt hiệu ứng lại liên quan đến đội hình của Marcus, bị bó buộc trong các thuộc tính Blend, Spirit và Intelligence. Vậy nên, nếu muốn tối ưu được Marcus thì ta phải có một bể nhân vật đủ tốt trong tài khoản, hoặc sử dụng những nhân vật không mấy đa dụng ở thời điểm hiện tại. Thế nhưng, đây là một hiệu ứng rất mạnh, nên là mình sẽ khuyến nghị ưu tiên kích hoạt khi sử dụng cô bé. Kế đến, hãy cùng mình tìm hiểu về các thẻ kỹ năng. Kỹ năng đầu tiên là Redeem Class. Khi thi triển, Marcus gây một lượng khá sát thương Mental Dam cho một mục tiêu chỉ định. Bên cạnh đó, nếu kỹ năng được sử dụng ở mốc 3 sao, thì đòn tấn công còn được gia tăng thêm 30% penetration rate. Nhìn chung thì kỹ năng có một lượng sát thương đơn mục tiêu ở mức cao. Tuy nhiên thì lượng sát thương sẽ vượt trội hơn khi ở mốc thẻ 2 sao hoặc 3 sao. Ngoài ra, mặc dù kỹ năng ở mốc 3 sao được gia tăng thêm 30% penetration rate cho đòn đánh, nhưng lượng sát thương gây ra vẫn không đủ ấn tượng để ta có thể di chuyển và nâng cấp thẻ này.
Do vậy, nếu may mắn nâng cấp được lên mốc 3 sao thì kỹ năng sẽ mang lại giá trị cao, còn không thì ở mốc 2 sao, Reading Class đã có thể cho đầu ra sát thương ở mức tốt. Còn về kỹ năng thứ hai, From the Lantern, cũng là một kỹ năng dạng tấn công. Khi thi triển, Marcus sẽ gây sát thương mental damage cho 2 mục tiêu chỉ định. Đồng thời, nếu mục tiêu bị gắn hiệu ứng Annotate, thì kỹ năng sẽ được gia tăng thêm scale mental damage cho mục tiêu đó. Hơn nữa, nếu thẻ kỹ năng được sử dụng là mốc 2 sao hoặc 3 sao, thì From the Lantern sẽ chuyển sang thuộc tính debuff và áp dụng thêm hiệu ứng Weakness cho mục tiêu, làm giảm 25% khả năng gây sát thương của những kẻ địch bị trúng chiêu. Lưu ý rằng, Weakness sẽ chỉ áp dụng cho những mục tiêu nhận sát thương từ đòn đánh, còn những mục tiêu không nhận sát thương, ví dụ như là từ trạng thái né đòn, thì sẽ né luôn hiệu ứng này. Có thể thấy, kỹ năng có lượng scale khá lớn khi nhận thêm buff scale từ Annotate. Tuy nhiên thì hãy nhớ rằng, hiệu ứng Annotate chỉ áp dụng lên một kẻ địch trong trận đấu. Do vậy, sử dụng From the Lantern lên kẻ địch có Annotate sẽ chắc chắn áp dụng gia tăng scale và tối ưu được lượng sát thương của kỹ năng. Còn về Ultimate, với tên gọi Next Chapter, Marcus sẽ thi triển đòn tấn công đa mục tiêu, gây một lượng khá lớn sát thương mental damage cho toàn bộ phe địch. Đồng thời, cũng giống như kỹ năng From the Lantern, nếu kẻ địch có debuff Annotate, thì Ultimate sẽ gia tăng thêm scale mental damage cho mục tiêu đó. Hơn nữa, Marcus cũng sẽ nhận thêm 2 điểm Eureka và một cộng dồn cho hiệu ứng thẻ Precast Preparation Marcus. Tương tự như hiệu ứng thẻ Precast của Spathodia, thì vào hiệp tiếp theo sau khi thi triển Ultimate, Marcus sẽ nhận ngay một thẻ Precast cho kỹ năng Reading Class. Nếu không được sử dụng ngay trong hiệp tiếp theo, thì kỹ năng này sẽ biến mất. Và thẻ Precast này cũng có thể nâng cấp độ qua cơ chế tiêu thụ Eureka. Do hiệu quả gia tăng số sao cho kỹ năng khi đủ 2 điểm Eureka, nên là Marcus sẽ ít nhất nhận được một kỹ năng 2 sao ngay sau hiệp thi triển Ultimate. Thế nên, cộng hưởng với hiệu ứng Bruiser, hồi lại mộc xì khi sử dụng kỹ năng 2 sao hoặc 3 sao, thì Marcus hoàn toàn có thể rút ngắn chu kỳ Ultimate một cách rất hiệu quả trong vận hành. Mình sẽ trình bày kỹ hơn phương thức này ở phần sau. Còn về lượng sát thương từ Ultimate thì kỹ năng gây sát thương ở mức cao, trong cả trường hợp đơn mục tiêu lẫn đa mục tiêu nhờ vào hiệu ứng gia tăng sát thương cho kẻ địch có debuff Annotate. Chính vì thế, Marcus là một nhân vật có khả năng gây sát thương tốt ở cả Ultimate và những thẻ kỹ năng thường. Tuy nhiên thì Ultimate sẽ chiếm phần hơn trong tổng sát thương, bởi hiệu ứng Bruiser giúp cho Marcus có thể rút ngắn chu kỳ vận hành. Tổng kết lại thì theo cá nhân mình, Marcus sở hữu một bộ kỹ năng thú vị và được xây dựng khá toàn diện. Cơ chế gia tăng sát thương cho số sao của thẻ kỹ năng là một cơ chế khá mới, định hướng rõ lối chơi của Marcus liên quan tới việc sử dụng các thẻ kỹ năng 2 sao và 3 sao để có thể tối ưu được lượng sát thương đầu ra. Mặc dù vậy, các kỹ năng rất tường minh và dễ hiểu, giúp cho người chơi có thể vận hành hiệu quả khi đã làm quen được với nhân vật này. Do vậy, hãy cùng đến ngay với phần chi tiết vận hành để có thể hiểu rõ hơn về lối chơi của Marcus. Đầu tiên, về tổng quan vận hành, Marcus sẽ bắt đầu tính chu kỳ kỹ năng khi nhận được Ultimate. Nên là trong những hiệp đầu khi ta chưa có Ultimate thì bạn có thể sử dụng các kỹ năng như bình thường để có thể tích lũy đủ Moxie. Kể đến, Marcus sẽ hướng tới tận dụng hiệu ứng Bruiser, có nghĩa là tận dụng lượng Moxie nhận thêm để lấy lợi thế rút ngắn chu kỳ. Có thể thấy, Bruiser tăng 1 điểm Moxie cho mỗi kỹ năng 2 sao hoặc 3 sao được sử dụng. Do vậy, chỉ cần Marcus sử dụng một thẻ kỹ năng 1 sao và một thẻ kỹ năng 2 sao, thì cô bé đã có thể tích lũy đủ 5 điểm Moxie. Chính vì thế, ta sẽ hướng tới một chu kỳ kỹ năng bao gồm một thẻ 1 sao, 2 thẻ 2 sao hoặc 3 sao và một Ultimate. Mình sẽ đưa ra chu kỳ vận hành chi tiết như sau. Đầu tiên, với chu kỳ ngắn 2 hiệp, nếu như bạn đang có chiều cuối và một kỹ năng bất kỳ, thì Marcus sẽ sử dụng Ultimate cùng một kỹ năng 1 sao hoặc 2 sao ở hiệp thứ nhất. Khi này, Marcus sẽ nhận ngay một Moxie nếu kỹ năng kia là kỹ năng 1 sao và 2 Moxie nếu là kỹ năng 2 sao. Bên cạnh đó, Marcus sẽ nhận ngay ít nhất một kỹ năng 2 sao ở hiệp tiếp theo, nhờ vào 2 điểm Eureka cộng thêm qua Ultimate và thẻ Precast. Do vậy, ở hiệp tiếp theo, ta chỉ cần sử dụng một kỹ năng 1 sao và một kỹ năng 2 sao, hoặc là 2 kỹ năng 2 sao để có thể lấy được 3 hoặc là 4 Moxie còn lại. Nhờ đó, sang hiệp thứ 3, ta sẽ có ngay Ultimate và bắt đầu một chu kỳ mới. Còn nếu như bạn không đủ Moxie cho chu kỳ 2 hiệp, thì ta có thể kéo dài chu kỳ lên 3 hiệp. Khi đó, ở hiệp thứ 2, ta không cần phải tích lũy đủ Moxie cho Ultimate mà có thể để dành tài nguyên cho hiệp thứ 3. Nhờ thế mà có thể giãn cách sử dụng thẻ kỹ năng cho các kỹ năng phụ trợ khác từ support. Tuy nhiên thì khi giãn cách chu kỳ, lượng Eureka có thể bị dư ra. Do vậy, sau khoảng 1 đến 2 lần của chu kỳ 3 hiệp, ta sẽ phải quay lại chu kỳ 2 hiệp như mình đã nêu ở trên. Chính vì thế, trên thực tế Marcus sẽ vận hành theo chu kỳ 2 hiệp và 3 hiệp xen kẽ, sẽ mang lại sự ổn định nhất trong chiến đấu. Ngoài ra thì còn có một lưu ý nhỏ, đó chính là ta không nên ưu tiên di chuyển và nâng cấp thẻ 1 sao, kể cả khi đó là thẻ Precast, bởi vì mỗi kỹ năng của Marcus đều là một phôi nâng cấp quý giá.
Việc di chuyển và kết hợp thẻ kỹ năng đồng nghĩa với việc giảm đi một cơ hội tiêu hao Eureka để nâng cấp thẻ. Do vậy, ta chỉ nên di chuyển và nâng cấp thẻ kỹ năng khi thật sự cần tới Moxie để lấy ngay Ultimate cho hiệp dồn sát thương. Vì lẽ đó, một tip nhỏ khi chơi Marcus đó chính là ưu tiên giữ lại một kỹ năng 1 sao bất kỳ để cho Marcus có cơ hội nâng cấp thẻ ở hiệp sau, giúp tối ưu được lượng sát thương đầu ra và Moxie nhận về. Kế đến, hãy cùng mình tìm hiểu về những nhân vật có thể tương tác hiệu quả với Marcus. Do đặc trưng của hiệu ứng Boruto, nên ở thời điểm hiện tại, Marcus sẽ có tương tác hiệu quả nhất với các nhân vật thuộc hệ Blend, Spirit và Intelligence trong đội hình. Ở vị trí hỗ trợ, có thể kể đến 6, Isou, Anali hoặc là Twin Sleep. 6 là một hỗ trợ đa dụng, mang lại khả năng gia tăng sát thương hiệu quả qua các nguồn buff và debuff giá trị. Hơn nữa, 6 còn cung cấp khả năng gia tăng số sao cho thẻ kỹ năng qua hiệu ứng Incantation Empowerment từ kỹ năng buff. Vì lẽ đó, anh chàng trở thành một trong những hỗ trợ tốt nhất cho Marcus ở thời điểm hiện tại. Còn về Isou, mặc dù cô nàng không có sự tương tác tối ưu cho những chủ lực gây sát thương mental damage, nhưng với đặc trưng là một hỗ trợ linh hoạt, thì Isou vẫn thể hiện rất tốt trong vai trò hỗ trợ sát thương và hiệu ứng ở thời điểm Marcus đang có rất ít sự lựa chọn tốt hơn. Còn về Anali hiện đang là một hỗ trợ ổn định nhất trong các nhân vật 6 sao. Với việc cùng mang thuộc tính Blend và có khả năng gia tăng sát thương ở mức khá, thì cô nàng có thể trở thành hỗ trợ quốc dân trong đội hình 4 người sau khi Marcus ra mắt. Còn về Twin Sleep, mặc dù là nhân vật 3 sao, nhưng vẫn sẽ mang lại hiệu quả hỗ trợ khá tốt cho chủ lực hệ Mental Dam. Đặc biệt là khi Marcus đang không có nhiều hỗ trợ tương tác tốt, thì Twin Sleep cũng là một sự lựa chọn khả dụng khi bạn không có dư giả tài nguyên hay là không tiếp cận được với những hỗ trợ cao cấp hơn. Trong tương lai thì Marcus sẽ có thêm các sự lựa chọn tốt hơn rất nhiều, điển hình như là Kakania hay là Mercuria vừa mới được ra mắt. Thế nên, cô bé sẽ có tiềm năng hơn cho việc xây dựng đội hình ở giai đoạn về sau. Còn về hỗ trợ bảo kê, thì ở thời điểm này có thể kể đến Sotheby, Lassos hoặc là Zima. Tuy nhiên thì các nhân vật này đều cho hiệu quả hỗ trợ không quá cao. Lassos hay là Zima là những nhân vật 3 sao và 4 sao, không mang lại giá trị tốt trong việc đầu tư lâu dài. Còn về Sotheby thì có thể mang lại nhiều khó khăn trong vấn đề hồi phục, bởi vì đặc trưng của bộ kỹ năng hồi máu bị delay một hiệp của cô nàng. Do vậy, các bạn có thể bỏ qua vị trí healer trong team 3 người và dồn sát thương để vượt ải nếu cần thiết. Còn trong đội hình 4 người thì việc thay thế healer bằng các hệ khác sẽ mang lại hiệu quả tốt hơn. Điển hình trong số đó là Tooth Fairy, một healer quốc dân mang lại nguồn gia tăng chỉ số bạo kích giá trị. Trong tương lai ở phiên bản 1.9 thì Marcus sẽ có thể thoải mái hơn trong việc lựa chọn healer cho đội hình, do có sự xuất hiện của Villa và Afros đều mang lại hiệu quả tốt khi ghép cặp với cô bé. Nhìn chung, ở thời điểm hiện tại thì Marcus sẽ không có quá nhiều sự lựa chọn trong việc xây dựng đội hình. Nhưng ở các phiên bản tiếp theo, Marcus sẽ dần hình thành được đội hình vận hành tốt trong chiến đấu. Do vậy, cô bé sẽ phát huy tiềm năng hơn trong tương lai nhiều hơn so với thời điểm hiện tại. Tiếp theo, hãy cùng mình tìm hiểu về việc build chỉ số cho Marcus sao cho hợp lý. Vì cô bé gây sát thương qua cả kỹ năng thường và Ultimate, nên là các chỉ số như bạo kích, Attack, Ultimate Mine, Incantation Mine, Damn Bonus hay là Penetration Rate đều có thể tận dụng tốt. Tuy nhiên thì kỹ năng Ultimate sẽ chiếm phần lớn hơn một chút so với các kỹ năng thường, nên là Ultimate Mine sẽ mang lại hiệu quả nhỉnh hơn so với Incantation Mine. Đầu tiên, về Resonance của Marcus, các bạn có thể tham khảo một trong hai phương án sau. Ở phương án thứ nhất, chỉ số tỷ lệ bạo kích sẽ được ưu tiên hơn để có thể đảm bảo khả năng nổ bạo kích một cách ổn định. Còn ở phương án thứ hai sẽ tăng cường thêm sát thương cho đòn đánh qua việc bổ sung chỉ số tấn công. Tuy nhiên thì lượng tỷ lệ bạo kích sẽ bị suy giảm đôi chút. Thế nhưng, theo tính toán thì trung bình sát thương của phương án này sẽ cao hơn một chút so với phương án tập trung vào tỷ lệ bạo kích. Tuy nhiên thì lượng tăng thêm không đáng kể. Do vậy, cả hai phương án đều không có sự chênh lệch nhiều về mặt sát thương, nên các bạn có thể tùy ý sử dụng, phụ thuộc vào độ hài lòng của bản thân về tần suất nổ bạo kích của Marcus. Còn về sidekick dành cho Marcus thì không thể không kể đến trấn Another Story, được mở bán trong cửa hàng ở nửa sau của phiên bản. Sidekick có một lượng attack ở mức cao, cùng dòng phụ gia tăng Ultimate Mine. Bên cạnh đó thì người trang bị còn được gia tăng thêm một lượng khá đam bonus và Incantation Mine sau khi thi triển kỹ năng 2 sao hoặc 3 sao, hay là tiêu thụ nhiều hơn 2 điểm Eureka trong vòng một hiệp. Vì lẽ đó, Sidekick hoàn toàn phù hợp với điều kiện kích hoạt của Marcus, dẫn đến việc Another Story tối ưu rất tốt cho cô bé và mang lại hiệu quả cách biệt đáng kể so với các sự lựa chọn còn lại. Thế nhưng, nếu bạn không đủ điều kiện để sở hữu trấn, thì Blasphemy of Night hoặc là Brave New World sẽ là những sự lựa chọn khả dụng. Blasphemy of Night có chỉ số attack tốt, cùng nội tại tăng cường sát thương khi kẻ địch chịu hai hiệu ứng bất lợi negative status trở lên. Do vậy, Marcus chỉ cần kiếm thêm một nguồn cung cấp debuff nữa từ bên ngoài. Do hiệu ứng Annotate đã là một negative status, thì cô bé hoàn toàn có thể ổn định nội tại này để có thể gia tăng sát thương cho bản thân. Tuy nhiên thì nếu không thể kích hoạt được nội tại, Sidekick sẽ bị suy giảm sát thương đáng kể.
Do vậy, mặc dù cho hiệu quả sát thương khá tốt, nhưng tính ổn định của Psychic không được cao. Còn về Brave New World thì đây là Psychic mang lại hiệu quả khá ổn cho Marcus. Psychic có lượng attack ở mức khá, cùng dòng phụ cũng gia tăng chỉ số Ultimate Mind. Bên cạnh đó, nội tại cũng gia tăng một lượng rất lớn Incantation Mind cho đòn đánh kế tiếp sau khi người trang bị sử dụng Ultimate. Do vậy, Marcus có thể tận dụng khá ổn nội tại này, với việc cô nàng là một chủ lực có tần suất thi triển Ultimate khá cao, cùng với việc các kỹ năng thông thường được sử dụng ở mức 2 sao trở lên giúp tối ưu hiệu quả của Psychic. Ngoài ra thì các sự lựa chọn khác như Hope Scope, His Modernity hay là Yearning Desire thì cũng có thể sử dụng, nhưng sẽ chỉ là những sự lựa chọn tạm thời khi bạn chưa đủ điều kiện để sở hữu những Psychic trên. Mình sẽ ưu tiên Yearning Desire hơn, do Psychic ở hàng 5 sao mà vẫn mang lại hiệu quả khá tốt, giúp tiết kiệm tài nguyên phần nào cho người chơi mới. Các bạn có thể tham khảo hiệu quả của các Psychic ở bảng dưới đây. Cuối cùng, về các mốc bố chết của Marcus, thì ở 3 mốc bố chết đầu là những mốc đem lại hiệu quả không quá cao cho cô bé. Bố chết 1 cung cấp cho Marcus 3 điểm Eureka khi vào trận, thay vì 1 điểm như ở P0. Nhìn chung thì 3 điểm Eureka sẽ giúp Marcus có ngay 2 kỹ năng 2 sao ở hiệp đầu tiên, khiến cho cô bé có thể lấy được Ultimate ở hiệp thứ 2, rút ngắn chu kỳ khá tốt ở những ải đấu ngắn. Tuy nhiên thì những ải đấu dài hơi như Rainbow thì bố chết 1 sẽ không mang lại nhiều ảnh hưởng. Do vậy, mốc bố chết này không đem lại sự tăng trưởng tốt. Còn về bố chết 2 thì Marcus sẽ chỉ cần tiêu tốn 2 điểm Eureka để nâng cấp lên thẻ kỹ năng 3 sao. Thế nhưng, như mình đã phân tích thì Marcus sẽ hiếm khi sử dụng kỹ năng 3 sao trong vận hành, do chỉ cần thẻ 2 sao là đã mang lại hiệu quả tối ưu. Do vậy, bố chết 2 không mang lại hiệu quả đáng kể cho cô bé trong thực chiến. Còn về bố chết 3 thì kỹ năng From the Lantern sẽ được gia tăng một lượng khá scale sát thương. Tuy nhiên thì Marcus lại là một nhân vật sử dụng đồng đều cả 3 loại thẻ kỹ năng trong chiến đấu, nên là trên thực tế, mức tăng của mốc bố chết 3 này không quá đáng kể. Còn về mốc bố chết 4, mỗi khi bắt đầu hiệp, Marcus sẽ nhận thêm 1 điểm Eureka nữa là thành 2 điểm Eureka. Đây là một mốc bố chết vô cùng tốt, đem lại một nguồn tài nguyên Eureka vô cùng lớn sau mỗi hiệp. Không chỉ giúp tăng cường sát thương hiệu quả mà còn cải thiện vận hành đáng kể thông qua cơ chế nhận thêm Moxie. Từ đó, có thể khiến cho Marcus nhận thêm miễn phí một lần nâng cấp thẻ sau mỗi chu kỳ, nên là bố chết 4 là một mốc mang lại giá trị cao. Cuối cùng, ở mốc bố chết 5 thì Marcus được gia tăng một lượng khá scale sát thương cho kỹ năng Reading Class. Tuy nhiên thì cũng giống như bố chết 3, tăng thêm scale sát thương cho một kỹ năng thường không thực sự đem lại hiệu quả. Thế nhưng, do hiệu ứng từ bố chết 4 thì ở mốc bố chết cuối sẽ có sự tăng trưởng cao hơn một chút. Nhưng mình vẫn đánh giá bố chết 5 chỉ ở mức khá ổn. Các bạn có thể tham khảo hiệu quả của các mốc bố chết ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Marcus là một chủ lực được xây dựng khá tường minh và toàn diện. Với một bộ kỹ năng ít chữ và dễ hiểu thì Marcus là một chủ lực dễ tiếp cận và dễ vận hành, đặc biệt là khi bạn đã nắm rõ được các yếu tố cốt lõi của cô bé. Về lượng sát thương thì mặc dù cô bé không thể sánh bằng được những nhân vật hàng top như Jill nàng Ji hay là sắp tới sẽ là Lucy hay Winsong, nhưng Marcus hiện vẫn đang là chủ lực hệ blend tốt nhất ở thời điểm hiện tại và sẽ có nhiều tiềm năng để phát triển hơn trong tương lai. Trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Marcus. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!